Xin chào các bạn. Tôi tên là Sô E Tiết, tôi đến từ Vân Canh, Bình Định. Hôm nay tôi sẽ kể cho các bạn về câu chuyện của tôi, về cuộc đời của tôi. Tôi còn nhớ miên man năm 1994 thì mẹ tôi đột ngột qua đời. Gia đình tôi có 4 người. Mẹ tôi, cha tôi và em út. Tôi là con trưởng. Kể từ khi mẹ tôi chết thì lúc đó tôi tầm khoảng 6 tuổi. Rồi lúc đó khi mẹ tôi chết rồi thì ba tôi dẫn hai anh em tôi đi lang thang, rời xa làng đi lang thang, rồi ông dẫn tụi tôi đi nơi này một ít nơi kia một ít, nói chung thì đi lang thang. Có lúc thì hai anh em tôi đói rồi chẳng có gì ăn thì ba tôi lại không chịu đi làm, rồi cứ bắt hai anh em tôi đi ăn xin đó. Rồi mà cha tôi là một người rất là hay uống rượu, ổng dẫn hai anh em tôi đi tứ tung chỗ chỗ nào là chỗ ơi, ở Bình Định thì nhiều chỗ lắm. Thì ổng dẫn hai anh em tôi đi lang thang, có những người thấy hai anh em tôi nhỏ nhỏ quá mà ba thì chả biết lo gì hết, lúc đói lúc no thì được mọi người cho một ít tiền, ăn bánh mì, nói chung ăn qua ngày vậy đó. Sau đó bác tôi mới đi tìm hai anh em tôi, bác tôi với bà dì, bà mẹ tôi của tôi, bà mẹ nuôi, thấy hai anh em tôi ba cứ dẫn đi lang thang suốt thì mẹ nuôi lấy em gái tôi về, bác trai lấy tôi về sống với ổng. Thì sau đó đến năm 2000 thì bác tôi làm giấy tờ đưa tôi xuống trại mồ côi, còn em gái tôi thì ở với mẹ nuôi. Tôi xuống trại mồ côi, ở đó thì mọi người cũng rất là đông. Thì những người mà ở trại mồ côi thì những người thì mất cha mất mẹ, những người mà không không có cha không có mẹ thì người ta nuôi tụi tôi ở đó. Thì đến năm 2006 thì tôi bị bệnh viêm phổi mãn tính cấp, rất là rất là khó thở, nên tôi đang học lớp lớp 8, vừa hết lớp 7 xong. Tôi đang học lớp 8 thì tôi bị bệnh nên tôi nghỉ học luôn. Rồi sau đó tôi đúng 18 tuổi thì họ mới đưa tôi về địa phương lại, thì tôi lại sống với bác tôi nữa. Thì tôi sống chăn bò với bác tầm khoảng được 1 năm. Sau đó tôi lại về sống với mẹ nuôi, bởi vì mẹ nuôi thì bả hay biết thuốc á, bà bóc những cái thuốc mà cho tôi uống. Thì sau đó tôi sống với mẹ nuôi từ năm 2010 tới bây giờ luôn. Thì lúc đó thì em gái tôi, từ khi mà tôi đang ở lúc mà tôi đang ở trại mồ côi á, thì em gái tôi đang ở với mẹ nuôi của tôi. Thì ba tôi lấy em gái tôi đi lang thang tuốt phía Nam, ổng dẫn em tôi đi ra lang thang tuốt phía Nam. Từ đó tôi không, mấy năm liền tôi không liên lạc với ba tôi em gái nuôi tôi được nữa. Tôi đang ở với mẹ nuôi của tôi thì đến năm 2013 thì tôi mới gặp lại ba tôi và em gái tôi. Thì lúc đó thì tôi lên thăm em gái tôi và ba tôi sống tại Đồng Nai đó. Thì nói chung cũng khỏe, em tôi và ba tôi cũng khỏe. Nói chung ba tôi thì ở đó thì ông đi bán vé số rồi đi lang thang, có khi đi ăn xin đó. Rồi sau đó ông gặp con vợ nhỏ, vợ ghẻ gì đó, tôi không biết nói sao ta, vợ thứ hai, vợ như thế nào đó. Rồi ổng muốn vợ luôn, rồi sau đó ổng có vợ nữa tại Phan Rang ấy vì các bạn. Sau đó ổng sống với Phan Rang với vợ nhỏ của ổng tới giờ luôn. Em tôi thì có chồng mà ly dị rồi tại Đồng Nai. Rồi sau đó thì tôi sống với bà dì của tôi từ năm 2010 tới giờ luôn. Còn em tôi thì bây giờ cũng đang sống tại Đồng Nai. Hiện tại bây giờ thì các bạn, nó đang làm tại một nhà hàng tại Đồng Nai. Thì ba tôi thì cũng mới mất năm 2019 này thôi. Ổng bị ung thư phổi, ổng mới mất rồi. Bây giờ thì tôi cũng hay ốm đau lắm. Cái bệnh của tôi từ nhỏ giờ nó cứ tà như vậy đó. Tôi sống nói chung thì cũng tới bây giờ với mẹ nuôi của tôi thì hàng ngày tôi đi chăn bò cho bả, rồi ốm đau gì bả cũng lo cho tôi.
Bây giờ á, tôi thì không biết làm gì hơn, nói chung không có làm thuê nổi, nên tôi ở với bà dì trong bà mẹ nuôi tới giờ luôn. Tôi ước mơ á, đi làm YouTube, có tiền xây một ngôi nhà, rồi sau đó thì tôi xây một ngôi nhà để có chỗ hai anh em tôi ở, rồi vậy xong thôi, tôi không biết làm gì nữa. Thì bây giờ cũng có cái mạng YouTube, thì tôi cũng đã từng làm YouTube rồi nhưng mà làm không được. Bây giờ cũng quý vị cũng các bạn cũng biết YouTube của tôi rồi, thì những cái mấy ngày vừa rồi thì YouTube của tôi cũng tăng lượt đăng ký, nên nói chung cũng cảm ơn quý vị các bạn rất là nhiều. Đó, của tôi nói chung cái cuộc đời của tôi, nói chung những cái giai đoạn như vậy đó quý vị các bạn, thì cũng xin cảm ơn quý vị các bạn rất là nhiều. Tôi không biết nói như thế nào, nên tôi không có duyên để kể về cuộc đời, nó tôi kể lỏng lộn với quý vị các bạn có hiểu không ta? Thôi cảm ơn quý vị các bạn rất là nhiều nha, xin chào và hẹn gặp lại nha. Nói chung xin cảm ơn quý vị các bạn đã lắng nghe câu chuyện của tôi.